những cảnh cáo Đài Loan sẽ phải đối mặt với hậu quả nghiêm trọng không còn là lời nói suông. Hải quân và không quân Trung Quốc đã giăng hăng tập trận sát cạnh Đài Loan sau khi Mỹ xem xét cho hòn đảo đổi tên văn phòng đại diện. Thế nhưng, câu chuyện sẽ không chỉ dừng lại tại đó. Chuyên gia nhận định Đài Loan càng nhận được ủng hộ quốc tế, cái giá phải trả càng đắt. Giữa hàng lớp cuộc tập trận, chiến hạm khủng hay phi đội oanh tạc bầu trời, kể cả những kế hoạch hạt nhân dần lộ diện của Trung Quốc, chỉ đều đang khiến Bắc Kinh bất ngờ để lộ gót chân A-Sin. Trở lại với thương vụ tàu ngầm hạt nhân của Úc, những hậu họa mà Úc đang đối mặt ngày càng nặng nề. Sau khi triệu hồi đại sứ tại Úc và Mỹ, phía Pháp liên tiếp nhấn mạnh khủng hoảng đang bao trùm sau khi Úc hủy hợp đồng tàu ngầm. Không những vậy, các chuyên gia cho rằng thương vụ tàu ngầm hạt nhân của Úc sẽ tác động cục diện chạy đua quân sự thế giới. Tuy nhiên, trước sóng gió bủa vây, Úc vẫn kiên định hủy bỏ hợp đồng tàu ngầm với Pháp vì lợi ích quốc gia. Những thông tin đáng chú ý khác vừa được ghi nhận trên chính trường thế giới. Hình ảnh về tin tố giác Triều Tiên mở rộng nhà máy làm dầu uranium. Taliban cho phép nữ sinh đi học trở lại với lớp học biệt lập. Cựu Thủ tướng Malaysia tỏ ý tái tranh cử dù bị kết tội tham nhũng. Nhiều nước EU yêu cầu hành động khẩn cấp để ngăn khủng hoảng khí hậu. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 20 tháng 9 ngay sau đây. Trong lúc Đài Loan đang vui mừng trước những sự ủng hộ tích cực từ quốc tế, từ việc EU thúc đẩy đàm phán thương mại với hòn đảo, cho đến cả việc Mỹ xem xét cho Đài Loan đổi tên Văn phòng Đại diện Kinh tế và Văn hóa Đài Bắc thành Văn phòng Đại diện Đài Loan, Trung Quốc đã chính thức triển khai các cuộc tập trận của Hải quân và Không quân với hàng lớp tàu tấn công, máy bay cảnh báo sớm và máy bay ném bom diễn tập ở vùng biển phía Tây Nam Đài Loan. Đây là cột mốc đánh dấu bước động thủ đầu tiên của Trung Quốc sau màn răn đe vào tuần trước. Chiến binh sói Triệu Lập Kiên, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã cảnh cáo Hoa Kỳ nên thận trọng xử lý câu chuyện về Đài Loan cũng như các vấn đề liên quan để không làm tổn hại nghiêm trọng đến quan hệ Hoa Kỳ-Trung Quốc và phá hoại hòa bình, ổn định trên eo biển Đài Loan. Các nhà quan sát ngoại giao và quân sự cũng cho biết Bắc Kinh có khả năng tăng cường các hoạt động quân sự để răn đe Đài Loan về lâu dài. Yu Gang, một cựu đại tá BOA nói rằng chính quyền Bắc Kinh đã thường xuyên nhấn mạnh lập trường sẽ sáp nhập hoàn đảo, kể cả bằng vũ lực. Do vậy, Đài Loan càng nhận nhiều tín hiệu tích cực trên trường quốc tế, thì đổi lại cái giá phải trả sẽ ngày càng leo thang. Hình ảnh dàn phi đội chiến đấu cơ của Trung Quốc giăng hàng áp sát vùng trời Đài Loan sẽ là chuyện thường xuyên và có lẽ số lượng được cử đi cũng sẽ tăng dần đều. Điển hình là cuối tuần qua, theo báo cáo của Cơ quan phòng vệ hòn đảo, 10 máy bay chiến đấu của Trung Quốc đại lục đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Dữ liệu thống kê cũng cho thấy 25 máy bay chiến đấu từ đại lục đã vào khu vực này kể từ khi cuộc tập trận hán quan của Đài Loan bắt đầu vào đầu tuần trước. Vậy trong thời gian tới, những màn đáp trả từ Trung Quốc sẽ bao gồm những gì? Cựu đại tá BOA Yukan cho biết đó sẽ là các cuộc tập trận quy mô lớn hơn ở eo biển Đài Loan và xung quanh hòn đảo, với số lượng ngày càng tăng các phi vụ và tần suất bay của lực lượng không quân BOA rầm rộ hơn băng qua đường trung tuyến của eo biển, và thậm chí dự đoán trong thời gian tới, chiến đấu cơ của BOA sẽ có khả năng phá vỡ ranh giới đỏ vào Đài Loan. Tuy nhiên, ông Zhu cho rằng Trung Quốc sẽ không bắt đầu một cuộc chiến ngay để sát nhập Đài Loan. Nhà bình luận quân sự Song Trong Bin cũng nói rằng chiến tranh sẽ là một vấn đề sinh tử và không phải là một động thái đơn giản để thực hiện. Ông Song nói rằng sử dụng các biện pháp quân sự để giải quyết vấn đề Đài Loan sẽ là biện pháp cuối cùng, vì vậy tất cả các hoạt động quân sự đều là sự chuẩn bị. Mặc dù các chuyên gia cảnh báo phía Trung Quốc liên tục đưa ra những lời răn đe về việc đẩy mạnh quân sự, tuy vậy các chuyên gia cũng đã đặt ra vấn đề chính sự bành trướng quân sự của Trung Quốc đã vô tình để lộ ra gót chân A-Sin của quân đội nước này. Tờ Nikkei Asia dẫn nguồn tin cho rằng trong gần một thập kỷ, Trung Quốc bận rộn ở Biển Đông, đầu tiên là xây dựng các đảo nhân tạo, sau đó triển khai thiết bị radar và tên lửa để ngăn chặn máy bay và tàu quân sự nước ngoài tiếp cận khu vực này. Và cuối cùng là triển khai tàu ngầm hạt nhân chiến lược có khả năng phóng tên lửa đạn đạo trên mặt trận biển. Không những vậy, nguồn tin từ Nikkei còn dẫn lại dấu hiệu cho thấy Trung Quốc đã và đang xây dựng các cơ sở phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM mới ở một vùng sa mạc nội địa. Hoạt động còn lại là phát triển về vấn đề nhân lực bằng cách nỗ lực thúc đẩy tỷ lệ sinh ở Trung Quốc. Trước những thống kê trên, các chuyên gia cho rằng đằng sau những động thái này là bằng chứng cho thấy Trung Quốc đang phải đối mặt và giải quyết những lo ngại liên quan đến giữ vững tinh thần hay khả năng của binh sĩ trong việc sẵn sàng cho một cuộc chiến kéo dài. Bởi bên cạnh ma trận khí tài, vấn đề con người vẫn là những yếu tố tham gia tác chiến trực tiếp.
Về việc Trung Quốc gấp rút xây dựng các căn cứ ICBM mới ở các vùng sa mạc nội địa, các chuyên gia cho rằng nguyên nhân nằm ở chỗ mặc dù Trung Quốc đã quân sự hóa một số vùng biển ở Biển Đông và triển khai nhiều loại khí tài hạng nặng, nhưng đại lục đã thể hiện việc không còn tự tin có thể bảo vệ khu vực này nếu như xung đột phát sinh. Tờ Nikkei cũng dẫn lại một minh chứng điển hình cho khả năng đi xuống của Bắc Kinh. Đó là vào tháng 1 năm 2018, một tàu ngầm Trung Quốc đã bẽ mặt khi tiết lộ về khả năng hoạt động kém hiệu quả. Chiếc tàu ngầm đang di chuyển dưới đáy biển ở khu vực tiếp giáp quần đảo Senkaku của Nhật Bản trên biển Hoa Đông, nhanh chóng bị lực lượng phòng vệ Nhật Bản phát hiện. Theo luật pháp quốc tế, lực lượng phòng vệ hàng hải có thể coi con tàu này như một tàu ngầm không xác định đã xâm nhập vào lãnh hải Nhật Bản khi đang chìm dưới nước. Nhiều quan chức Nhật Bản và Mỹ đã phê phán đây là biểu hiện cho sự xuống chất của quân đội Trung Quốc. Thậm chí, Hải quân Trung Quốc đang thực hiện chương trình đóng tàu sân bay, nhưng một cựu quan chức Bộ Quốc phòng Nhật Bản dự đoán hàng không mẫu hạm Trung Quốc sẽ không rời quân cảng của họ trong các cuộc xung đột vì lo sợ chúng có thể bị tấn công và đánh chìm. Đây là một phần lý do tại sao quân đội Trung Quốc trong những năm gần đây đã phụ thuộc nhiều hơn vào máy bay không người lái và tên lửa đạn đạo. Số lượng tên lửa đạn đạo mà Trung Quốc triển khai đã tăng lên vài nghìn tên lửa. Như FBNC đã nói trong các bản tin trước, câu chuyện liên minh mới thành lập Mỹ-Anh-Úc đã giúp cho Úc đạt được một thỏa thuận tàu ngầm mới với Mỹ và Anh. Điều này đồng nghĩa với việc Pháp sẽ bị loại khỏi cuộc chơi và cái giá mà Úc đang đối mặt ngày càng tăng lên. Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian hôm thứ Bảy 18 tháng 9 tiếp tục nhấn mạnh Pháp đang ở trong cuộc khủng hoảng với Hoa Kỳ và Úc sau khi Canberra hủy bỏ đơn đặt hàng tàu ngầm trị giá hàng tỷ đô la. Sự tức giận của Pháp đã chuyển hóa thành hành động. Theo đó, vào hôm thứ Sáu 17 tháng 9, Pháp cho biết họ đã triệu hồi các đại sứ của họ từ Washington và Canberra để phản ứng về vấn đề này. Ông Le Drian nói với kênh truyền hình France 2 rằng, đây là lần đầu tiên trong lịch sử quan hệ giữa Hoa Kỳ, Úc với Pháp. Chúng tôi triệu hồi đại sứ của mình từ hai quốc gia này, đánh dấu một hành động chính trị nghiêm trọng, thể hiện cường độ của cuộc khủng hoảng đang diễn ra giữa Pháp và hai nước này. Ông Drian thậm chí đã nặng lời chỉ trích sự việc rằng, đã có sự khinh thường và dối trá ở đây, bạn không thể chơi theo cách đó trong một liên minh. Hôm thứ Năm 16 tháng 9, Canberra thông báo sẽ hủy bỏ thỏa thuận năm 2016 với Tập đoàn Hải quân của Pháp để xây dựng một hạm đội tàu ngầm thông thường và thay vào đó đóng ít nhất 8 chiếc chạy bằng năng lượng hạt nhân với công nghệ của Mỹ và Anh sau khi đạt được thỏa thuận an ninh ba bên. Ông Le Drian cho biết Tổng thống Pháp Emmanuel Macron chưa nói chuyện với Tổng thống Mỹ Joe Biden về vấn đề tàu ngầm. Điều đáng nói, câu chuyện hủy hợp đồng tàu ngầm thường để chuyển sang hợp đồng tàu ngầm hạt nhân của Úc không còn là khúc mắc cá nhân giữa nước này với nước kia, mà có ý kiến cho rằng nó sẽ tác động đến cục diện của cả thế giới. Theo Reuters, vào hôm thứ Bảy 18 tháng 9, Malaysia cho biết quyết định đóng tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của Úc có thể gây ra một cuộc chạy đua vũ trang hạt nhân trong khu vực. Văn phòng Thủ tướng Malaysia đã ra thông báo rằng, sự vụ của Úc sẽ kích động các cường quốc khác cũng hành động mạnh mẽ hơn trong khu vực, đặc biệt là ở Biển Đông. Mặc dù phía Malaysia không đề cập đến Trung Quốc, nhưng giới truyền thông cho rằng mối lo ngại hạt nhân này cũng chính là điều mà thế giới đang lo lắng về các căn cứ hạt nhân vừa lộ diện của Trung Quốc. Reuters cho biết chính sách đối ngoại của Bắc Kinh trong khu vực ngày càng trở nên quyết đoán, đặc biệt là các tuyên bố chủ quyền hàng hải của họ ở Biển Đông, gây xung đột với tuyên bố chủ quyền của nhiều nước, trong đó có Malaysia. Đại sứ Pháp Jean-Pierre Therbon nói với các phóng viên ở Canberra trước khi trở lại Paris rằng, đây là một sai lầm lớn, một cách xử lý rất tệ đối với quan hệ đối tác, bởi vì đó không phải là một hợp đồng, đó là một quan hệ đối tác được cho là dựa trên sự tin tưởng, hiểu biết lẫn nhau và chân thành. Cứ ngỡ Úc sẽ sốt vó khi thỏa thuận tàu ngầm hạt nhân của nước này với Mỹ và Anh châm ngòi cho một cuộc khủng hoảng ngoại giao đa quốc gia. Trái lại, hôm 19 tháng 9, Úc vẫn kiên định bảo vệ quyết định hủy bỏ hợp đồng mua tàu ngầm của Pháp vì cho rằng đây là lựa chọn tốt nhất cho Úc vào thời điểm này. Trong một buổi họp báo, Thủ tướng Úc Scott Morrison đã bày tỏ thông cảm với nỗi thất vọng của Pháp về việc nước này hủy bỏ đơn đặt hàng trị giá 40 tỷ đô la vào năm 2016. Tuy nhiên, ông nhấn mạnh Úc phải thích ứng với tình hình và đưa ra các quyết định tốt nhất. Tôi không hối hận về quyết định đặt lợi ích quốc gia lên hàng đầu, ông nói. Thủ tướng Úc cho biết thêm, ông đã thông báo cho Pháp về thỏa thuận mới AUKUS lúc 8 giờ 30 tối 15 tháng 9 theo giờ Canberra. Đến 7 giờ sáng 16 tháng 9, ông mới công bố thành lập liên minh cùng với Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Anh Boris Johnson. Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton cũng khẳng định Úc luôn thẳng thắn, cởi mở và trung thực với Pháp về các mối quan ngại của nước này. Không chỉ Úc, mà thỏa thuận ba bên mới đã đặt Washington vào một cuộc khủng hoảng ngoại giao chưa từng có với Paris, mà các nhà phân tích cho rằng có thể gây thiệt hại lâu dài cho liên minh của Mỹ với Pháp và châu Âu, đồng thời gây nghi ngờ về mặt trận thống nhất mà ông Biden đang tìm cách xây dựng để chống lại sự trỗi dậy của Trung Quốc.
Các hình ảnh vệ tinh gần đây cho thấy Triều Tiên đang mở rộng một nhà máy làm dầu uranium tại khu phức hợp hạt nhân Yongbyon của nước này. Các chuyên gia cho rằng đây là một dấu hiệu cho thấy Bình Nhưỡng đang có ý định đẩy mạnh sản xuất vật liệu chế tạo bom. Thời gian gần đây, Triều Tiên đã khiến thế giới vô cùng quan ngại với các vụ thử tên lửa giữa thời điểm các cuộc đàm phán giải trừ vũ khí hạt nhân với Hoa Kỳ không đạt được tiến triển. Ông Jeffrey Lewis và hai chuyên gia khác tại Viện Nghiên cứu Quốc tế Middle Puri tại Monterey cho biết, việc mở rộng nhà máy làm dầu uranium có thể cho thấy Triều Tiên có kế hoạch tăng sản xuất uranium cấp vũ khí tại địa điểm Yongbyon lên tới 25%. Một báo cáo cập nhật các bức ảnh do công ty hình ảnh vệ tinh NASA chụp cho thấy các hạng mục bổ sung đang được xây dựng ở khu vực liền kề với nhà máy làm dầu uranium tại Yongbyon. Trong đó, hình ảnh vệ tinh chụp vào ngày 1 tháng 9 cho thấy có một máy xúc xây dựng hiện diện ở khu vực đó, cây cối được phát quang và mặt bằng đã sẵn sàng cho việc xây dựng hạng mục mới cho nhà máy làm dầu. Hình ảnh thứ hai được chụp vào ngày 14 tháng 9 cho thấy một bức tường đã được dựng lên để bao quanh khu vực mới, một lối đi nối giữa nhà máy và khu vực này cũng đã hình thành. Khu vực mới rộng khoảng 1.000 m2, đủ không gian để chứa thêm 1.000 máy ly tâm, nâng công suất sản xuất uranium làm dầu của nhà máy lên 25%. Được biết, vũ khí hạt nhân có thể được chế tạo bằng uranium hoặc plutonium được làm giàu cao, và Triều Tiên hiện có cơ sở sản xuất cả hai loại này tại Yongbyon. Tháng trước, các bức ảnh vệ tinh của Yongbyon cho thấy Triều Tiên đang nối lại hoạt động của các cơ sở khác để sản xuất plutonium, cấp độ vũ khí. Triều Tiên vốn gọi khu phức hợp Yongbyon là trái tim của chương trình hạt nhân. Trong cuộc gặp thượng đỉnh với cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vào đầu năm 2019, nhà lãnh đạo Bình Nhưỡng Kim Jong-un đã đề xuất sẽ dỡ bỏ toàn bộ khu phức hợp để đổi lại sự giảm nhẹ các lệnh trừng phạt. Tuy nhiên, ông Trump đã từ chối vì cho rằng đây là một bước phi hạt nhân hóa có giới hạn. Một số chuyên gia Mỹ và Hàn Quốc phỏng đoán Triều Tiên đang bí mật vận hành bổ sung ít nhất một nhà máy làm dầu uranium. Vào năm 2018, một quan chức hàng đầu của Hàn Quốc đã trình bày trước Quốc hội rằng ước tính Triều Tiên đã sản xuất được 60 vũ khí hạt nhân. Các ước tính về số lượng vũ khí hạt nhân mà Triều Tiên sản xuất bổ sung hàng năm là khác nhau, dao động từ 6 đến 18 quả bom. Trong tuần qua, Triều Tiên đã phóng cả tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình ra biển trong các cuộc thử nghiệm được coi là một nỗ lực nhằm đa dạng hóa lực lượng tên lửa, tăng cường khả năng tấn công vào Hàn Quốc và Nhật Bản, nơi có tổng cộng 80.000 lính Mỹ đóng quân. Các chuyên gia cho rằng cả hai loại tên lửa này đều có thể được trang bị đầu đạn hạt nhân. Ông Kim đã đe dọa tăng cường kho vũ khí hạt nhân của mình và mua các vũ khí tinh vi hơn, trừ khi Washington từ bỏ thái độ thù địch với đất nước của ông. Trong đó, nhà lãnh đạo Bình Nhưỡng liên tục lên án việc Mỹ dẫn đầu áp đặt các lệnh trừng phạt khắc nghiệt lên Triều Tiên và tập trận quân sự thường xuyên với Nam Hàn. Đến nay, Triều Tiên vẫn duy trì không thử tên lửa tầm xa nhắm trực tiếp vào đất liền Hoa Kỳ vì ông Kim muốn giữ cơ hội ngoại giao với Washington trong tương lai. Việt Nam đã phê duyệt vaccine Abdala của Cuba để đưa vào chiến dịch tiêm chủng ngừa COVID-19 trong bối cảnh tình hình dịch nước ta vẫn đang diễn biến phức tạp, khó lường. Cuba đã cam kết sẽ cung cấp số lượng lớn vaccine Abdala và chuyển giao công nghệ sản xuất cho Việt Nam vào cuối năm nay. Được biết, Abdala là loại vaccine mới tại Cuba và sử dụng công nghệ tái tổ hợp protein tương tự vaccine nội địa Nanocovax của nước ta. Lịch tiêm vaccine Abdala gồm 3 mũi, nhiều hơn 1 mũi so với các vaccine đang lưu hành tại Việt Nam như AstraZeneca, Pfizer, Moderna, Janssen, Verocell của Sinopharm, Sputnik V hay Sinovac. Vào hôm 18 tháng 9, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Phó Chủ tịch thứ nhất Viện Cuba hữu nghị với các dân tộc Noemi Rabaza Fernandez, Chủ tịch Hội hữu nghị Cuba-Việt Nam Maria Yolanda Ferrer Gomez và đại diện lãnh đạo các trường mang tên Hồ Chí Minh, Nguyễn Văn Trỗi, Võ Thị Thắng. Hôm nay 19 tháng 9, dự kiến Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc sẽ đặt vòng hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và hội đàm với Thủ tướng Cuba Mario Cruz, Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo, chứng kiến lễ ký các văn kiện đón nhận huân chương George Martin. Hiện Việt Nam là nước rót vốn đầu tư nhiều thứ hai vào Cuba. Các nhà lãnh đạo Havana nhấn mạnh luôn xem Việt Nam là người bạn nghĩa tình thủy chung. Vào tháng 7, Việt Nam đã kêu gọi Hoa Kỳ chấm dứt chính sách thù địch đối với Cuba và dỡ bỏ lệnh cấm vận thương mại sau các cuộc biểu tình chống chính phủ hiếm hoi trên hòn đảo này. Trở lại với câu chuyện tại Afghanistan, cuối tuần qua Trung Quốc đã đưa ra các đề xuất tại cuộc họp về Afghanistan giữa các nguyên thủ của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO và Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO, vạch ra lộ trình giải quyết vấn đề Afghanistan. Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết trong một bài phát biểu tại cuộc họp thông qua liên kết video rằng,
Chúng ta với tiền đề là tôn trọng chủ quyền, độc lập và toàn vẹn lãnh thổ của Afghanistan, ủng hộ việc thực hiện nguyên tắc do Afghanistan lãnh đạo, do người Afghanistan làm chủ và để người dân Afghanistan tự quyết định tương lai và vận mệnh của đất nước mình. Tập đoàn truyền thông Trung Quốc CMG dẫn lại nội dung cuộc họp có đoạn tuyên bố tình hình Afghanistan đã có những thay đổi cơ bản và bước vào thời điểm quan trọng, chuyển từ hỗn loạn sang ổn định. Với tư cách là những nước láng giềng thân thiết của Afghanistan, các quốc gia thành viên SCO và CTSO từ quan điểm chiến lược là xây dựng một cộng đồng có tương lai và an ninh chung, gánh vác trách nhiệm của mình và cùng nhau bảo vệ hòa bình và ổn định quý hơn vàng. Tại cuộc gặp, ông Tập lần đầu tiên đưa ra 3 đề xuất của Trung Quốc về tình hình ở Afghanistan, đó là thúc đẩy chuyển đổi suôn sẻ tình hình ở Afghanistan càng sớm càng tốt, tiếp xúc và nói chuyện với Afghanistan và giúp người dân Afghanistan vượt qua khó khăn. Những đề xuất thiết thực có tầm nhìn xa và toàn diện này phù hợp với yêu cầu của người dân Afghanistan trong việc lập lại trật tự và mối quan tâm chung của cộng đồng quốc tế. Sau khi chính quyền Taliban thông báo mở cửa lại các trường tư thục tiểu học và trung học vào hôm thứ Bảy 18 tháng 9, một số nữ sinh Afghanistan đã trở lại trường tiểu học với các lớp học biệt lập. Các quan chức Taliban nói rằng họ sẽ không quay lại các chính sách của 2 thập kỷ trước là cấm trẻ em gái đi học. Họ hứa rằng trẻ em gái sẽ được đi học, nhưng chỉ trong các lớp học biệt lập. Navzai, một giáo viên tại một trường tư thục ở Kabul có các lớp học biệt lập trước khi Taliban tiếp quản cho biết, trường của chúng tôi không có vấn đề gì, nữ sinh học vào buổi sáng và nam học vào buổi chiều. Các giáo viên nam thì dạy cho nam sinh, còn giáo viên nữ thì dạy cho nữ sinh. Trong khi đó, một giáo viên cấp 2 cùng trường cho biết nữ sinh lớp cô vẫn chưa đến lớp và nói thêm rằng tinh thần của các học sinh đang xuống dốc và các em đang chờ thông báo của chính phủ để có thể tiếp tục học. Bà Mohammad Reza, hiệu trưởng của trường nhận định, việc giáo dục trẻ em gái đang định hình một thế hệ của đất nước. Bởi việc giáo dục trẻ em trai có thể ảnh hưởng đến một gia đình, nhưng việc giáo dục trẻ em gái ảnh hưởng đến xã hội. Chúng tôi đang theo dõi rất sát sao vấn đề này để trẻ em gái có thể tiếp tục học tập và hoàn thiện nhận thức của họ. Trong cuộc phỏng vấn với Reuters hôm 18 tháng 9, cựu Thủ tướng Malaysia Najib Razak, người đang bị kết tội tham nhũng trong một vụ bê bối trị giá hàng tỷ đô la, vẫn để ngỏ khả năng tìm cách tái tranh cử vào Quốc hội trong vòng 2 năm tới. Vào năm 2015, ông đã bị cáo buộc chuyển gần 700 triệu đô la Mỹ từ một MDB vào tài khoản ngân hàng cá nhân của mình. Năm 2018, ông Najib thất cử và bị buộc tội vi phạm hình sự về tội phạm rửa tiền và lạm quyền. Năm ngoái, ông bị kết tội tham nhũng và 12 năm tù do biển thủ quỹ nhà nước trong thời gian làm thủ tướng từ năm 2009 đến năm 2018. Tuy nhiên, ông này bác bỏ mọi hành vi sai trái và kháng cáo. Ông cho rằng các cáo buộc chống lại ông có động cơ chính trị. Hiện ông Najib vẫn là một thành viên của Quốc hội, nhưng hiến pháp cấm ông này tham gia các cuộc bầu cử trong tương lai trước khi ông được ân xá. Tuy nhiên, trong cuộc phỏng vấn với Reuters hôm 18 tháng 9, ông Najib đã thách thức lệnh cấm tranh cử và cho rằng điều này phụ thuộc vào lý giải của luật pháp, hiến pháp và các thủ tục tố tụng. Trả lời câu hỏi liệu ông có tranh cử trong cuộc bầu cử tiếp theo vào năm 2023 hay không, ông nói, bất kỳ chính trị gia nào muốn đóng một vai trò nhất định đều muốn có một ghế trong Quốc hội. Ông Najib đưa ra quan điểm chưa đầy một tháng sau khi đảng Tổ chức Quốc gia Mã Lai Thống nhất UMNO của ông đã giành lại vị trí thủ tướng sau 3 năm mất quyền lực do vụ bê bối một MDB. Trước đó, đảng này đã cầm quyền ở Malaysia hơn 60 năm. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác liên quan đến cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới Mỹ-Mexico. Các nhà chức trách Hoa Kỳ đang nỗ lực di chuyển hàng nghìn người, chủ yếu là người Haiti, đến nhiều trạm tiếp nhận xử lý người nhập cư khác nhau sau khi hàng nghìn người tràn vào thị trấn biên giới Del Rio của Texas vào sống dưới một cây cầu ẩm thấp. Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ DSS cho biết khoảng hơn 10.000 người di cư đang trú ẩn dưới cầu quốc tế Del Rio, nối thành phố với Ciudad Acuna, Mexico. DSS đang kêu gọi các quốc gia mà những người di cư bắt đầu hành trình nhận họ trở về. Đơn cử, nhiều người Haiti đã khởi hành từ các quốc gia như Brazil và Chile. Cơ quan này đã di dời khoảng 2.000 người vào hôm 17 tháng 9 và đang tăng tốc mở các chuyến bay đến Haiti và các điểm đến khác trong 72 giờ tiếp theo. Dòng người di cư đã khiến cảng nhập cảnh của thành phố phải tạm thời đóng cửa và định tuyến lại giao thông theo hướng qua đèo Eagle, cách đó 57 dặm, 92 km về phía đông. Cục Hải quan và Biên phòng cho biết sẽ điều động thêm 400 đặc vụ đến khu vực Del Rio trong những ngày tới. Nghị sĩ bang Texas August Bluger, một đảng viên đảng Cộng hòa, kêu gọi chính phủ liên bang làm nhiều hơn nữa.
Đây là một cuộc khủng hoảng nhân đạo, có đến 14.878 người đang vật lộn với nền nhiệt ẩm tới 37,8 độ. Nhiều người trong số họ là phụ nữ mang thai. Tôi hỏi, một phụ nữ khi nào cô ấy dự sinh và cô ấy nói, bất kỳ ngày nào, bất kỳ phút nào, đã có những đứa trẻ được sinh ra trong tuần này, ngay tại đây, ông nói. Các quan chức ở cả hai bên biên giới Mỹ-Mexico cho biết, phần lớn những người di cư là người Haiti chạy trốn khỏi cảnh nghèo nàn của đất nước do thiên tai và cuộc khủng hoảng chính trị. Thông thường, những người di cư lo sợ bị trả về quê hương sẽ đến biên giới và sẽ chủ động báo cáo với các quan chức để xin tị nạn. Tuy nhiên, chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump đã ban hành một loạt chính sách nhằm loại bỏ những biện pháp bảo vệ đó, cho rằng nhiều đơn xin tị nạn là sai trái. Nhiều người Haiti cho biết họ từng sống ở Nam Mỹ và hiện đang hướng về phía Bắc vì không thể đạt được tư cách pháp nhân hoặc phải vật lộn để có được công việc tử tế. Một lệnh y tế công cộng của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ, được gọi là tiêu đề 42, được ban hành dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump trong đợt bùng phát đại dịch coronavirus, đã cho phép nước này trục xuất hầu hết những người di cư mà không cho họ có cơ hội xin tị nạn. Tổng thống Joe Biden đã giữ nguyên quy tắc đó, chỉ miễn trừ những trẻ vị thành niên không có người đi kèm và không trục xuất hầu hết các gia đình. Một thẩm phán đã phán quyết rằng chính sách này không thể được áp dụng cho các gia đình đến Hoa Kỳ vào hôm 16 tháng 9, nhưng phán quyết sẽ không có hiệu lực trong 2 tuần và chính quyền Biden đang kháng cáo. Theo dữ liệu của CBP, số lượng người di cư Haiti đến biên giới Hoa Kỳ-Mexico đã tăng đều trong năm nay. Chính quyền Biden đã mở rộng cứu trợ trục xuất cho khoảng 150.000 người Haiti ở Hoa Kỳ, với tình trạng được bảo vệ tạm thời vào đầu năm nay. Tuy nhiên, chương trình này không áp dụng cho những người mới đến. Chuyển sang một thông tin về môi trường. Vào hôm 17 tháng 9 vừa qua, các nhà lãnh đạo của EU gồm 9 thành viên Nam Âu yêu cầu hành động khẩn cấp để chống lại cuộc khủng hoảng khí hậu ngày càng trầm trọng và xây dựng một tương lai bền vững cho khu vực Địa Trung Hải. Các nhà lãnh đạo từ Croatia, Chypre, Pháp, Hy Lạp, Ý, Slovenia, Malta, Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha đã gặp nhau tại thủ đô Athens để thảo luận về vấn đề biến đổi khí hậu sau những trận cháy rừng mùa hè kinh hoàng. Theo đó, các nhà lãnh đạo cho biết hiện nay, Địa Trung Hải đã trở thành một điểm nóng của nạn cháy rừng. Hệ sinh thái nơi đây đang chịu thiệt hại nặng nề chưa từng có. Tình trạng này sẽ tiếp tục gia tăng do tác động của biến đổi khí hậu trong khu vực ngày càng trầm trọng, dẫn đến nhiều thiệt hại về mặt phúc lợi và kinh tế. Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis phát biểu trong một cuộc họp báo sau hội nghị thượng đỉnh rằng những đám cháy hủy diệt vào mùa hè này đã tấn công vào các nước Địa Trung Hải, đặc biệt là Hy Lạp, Ý và Chypre. Không có quốc gia trong khu vực Địa Trung Hải nào mà không bị thiệt hại. Trong khi đó, phía Bắc của châu Âu lại hứng chịu lũ lụt chết người. Đây là bằng chứng mạnh mẽ nhất cho thấy cuộc khủng hoảng môi trường ảnh hưởng đến tất cả chúng ta. Vì đây là vấn đề chung nên chúng ta cần tăng khả năng ứng phó. Tuyên bố chung sau cuộc họp cho biết các nước Địa Trung Hải nhất trí tăng cường hợp tác với nhau trong việc lập kế hoạch và phòng tránh, đồng thời kêu gọi EU tăng cường các cơ chế bảo vệ dân sự. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!